Sức khỏe tâm an, mến chào cô chú cùng anh chị em. Dưa cải kho tương, làm theo cách này, ăn với cơm nóng, biết khi nào mới no. Ăn chay mà còn ngon hơn là ăn mặn luôn, nhìn hấp dẫn ghê chưa? Có cả heo quay chay nữa. Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích thì cùng Tâm An vào bếp thực hiện cách làm. Ở đây mình có 500 g cải ngâm chua. Cải ngâm chua này Tâm An làm video trước. Nếu cô chú anh chị mình quan tâm á, thì Tâm An để đường link ở bên dưới ha, và mình xem cách làm. Bây giờ mình sẽ đi rửa cái phần cải chua này. Cách sơ chế cái cải chua để nó không còn độ chua cũng như độ mặn, mình sẽ cho vô một ít nước. Mình sẽ cho vô trong cái phần nước này nửa muỗng cà phê muối. Trong nguyên tắc nấu ăn, cứ đường thì đi vô mà muối thì đi ra. Giờ mình sẽ cắt cải chua này ra từng những cái khúc nhỏ đó để cho nó vừa ăn. Cái cách làm cải ngâm chua này, Tâm An không có chế nước đun sôi để nguội mà mình muối trực tiếp luôn, nên cái cải nó không có chua nhiều, rất là ngon. Giờ anh chị mình cho cải vô ngâm, mình ngâm khoảng 5 phút à. Cái vị chua cũng như cái độ mặn á, nó sẽ được đẩy ra bên ngoài, do cái nước mình đã cho một ít muối vô trước. Cà chua thì mình sắc muối. Anh chị mình cho cà chua vô thêm để cái màu sắc nó đẹp á, mình không thích thì khỏi cho vô. Cải chua thì mình ngâm được 5 phút rồi. Giờ anh chị mình sẽ đi rửa lại 1-2 lần nước để cho nó hết cái độ chua. Khi mình rửa sạch nó hết cái độ chua, mình làm cái cải kho tương rất là ngon. Mình muối cải theo cái cách mới á, cái cải này nó không có chua giống như kiểu truyền thống mà nó rất là giòn ngon lắm. Ở đây mình có 300 g heo quay chai. Video cách làm heo quay chai á, Tâm An để đường link ở bên dưới. Cô chú anh chị mình tham khảo cách làm heo quay chai. Tiếp theo mình sử dụng 50 g tương hột. Giờ mình sẽ đi chiên cái heo quay trước. Mình cho vô chảo một ít dầu. Video trước Tâm An làm cái heo quay chai này nè. Cô chú anh chị mình thấy cái miếng heo quay chai nó như là cái heo quay thiệt luôn á. Nhìn ngon quá chừng luôn. Mình chiên mình thấy cái mặt ở dưới nó vàng rồi. Mình trở mặt cho nó vàng đều hết luôn. Tâm An thường xuyên ăn chay, mà lúc nào cũng nghĩ tới là thịt heo quay chay rồi cái gì mà có liên quan đến thịt không thôi. Cô chú anh chị em mình mà xem video á, đừng có cười mà tội nghiệp Tâm An nha. Thịt quay nó vàng rồi, giờ mình gấp ra luôn. Nhìn hấp dẫn ghê chưa? Quá chừng là thơm đó nha. Chiên vàng vậy, chấm với nước tương ăn cơm nóng thôi nó cũng ngon nữa. Giờ mình sẽ đi kho. Anh chị mình cho một ít dầu vô trong cái nồi. Dầu nóng rồi, anh chị mình cho ít tỏi hành vô, phi vàng. Nếu anh chị mình không có dùng tỏi với hành được á, thì mình dùng hành bo rô nha. Hành tỏi nó vàng rồi, mình cho cải chua vô mình xào luôn. Cải chua kho tương theo cách này, mình ăn chay hay ăn mặn gì nó cũng đều rất là ngon, nó lạ miệng lắm. Cải mình xào nó thơm rồi, giờ mình cho tương hột vô. Giờ tiếp tục mình xào cho cái cải này với tương á, nó thấm đều vào trong cải. Lát nữa mình ăn nó ngon lắm. Giờ mình nêm gia vị, 1 muỗng cà phê hạt nêm chai, 2 muỗng canh nước tương, tí xíu bột ngọt. Mình không dùng bột ngọt thì mình khỏi cho vô nha. Tiếp đến 1,5 muỗng cà phê đường. Anh chị mình có thể gia giảm cái gia vị này để cho hợp khẩu vị gia đình mình. 2 muỗng canh tương ớt. Mình cho tương ớt vô, cái màu nó đẹp. Với lại cái nước kho nó sền sệt lại, nó rất là ngon mà nó cũng rất là thơm nữa. Cho vô thêm 100 ml nước lọc. Nếu anh chị mình có nước dừa tươi á, mình cho vô càng ngon hơn nữa. Giờ mình mở lửa liu riu, mình cho nó sôi từ từ thôi. Mình kho khoảng 10 phút á, để cái cải này nó thấm gia vị, lát nó mới ngon. Mình kho được 10 phút rồi, giờ Tâm An cho thêm cà chua vô nè. Mình kho thêm cà chua để màu sắc nó đẹp á. Anh chị mình không thích cà chua thì mình khỏi cho vô.
Mà Tâm An thấy cho thêm cà chua vô á, nó rất là ngon, chứ nó không có vấn đề gì hết. Mình cho cà chua vô 5 phút, giờ tới mình cho heo quay chai vô luôn. Anh cho mình cho heo quay chai vô, mình đảo lên cho nó đều. Mình cho heo quay vô rồi á, mình mở lửa dưới trung bình. Mình để trên bếp khoảng 5 phút nữa thôi. Mình đảo lên cho cái phần heo quay nó thấm gia vị. Vì trong cái heo quay á, nó cũng đã có gia vị rồi. Thơm quá chừng luôn. Cô chú anh chị em mình thấy cái cải kho tương này có ngon nè. Nếu mình không có heo quay á, thì mình khỏi cho vô cũng được. Nồi cải kho nó chín rồi. Giờ mình cho một ít hành lên trên. Hấp dẫn ghê chưa? Rắc thêm xí tiêu nữa cho nó thơm. Cải chua kho tương với thịt heo quay. Tâm An mời cô chú cùng anh chị em mình thưởng thức nha. Chấm với nước tương, ăn với cơm nóng. Mà giờ này Tâm An chưa có nấu cơm. Lo kho cái nồi thịt mà quên nấu cơm. Để Tâm An dùng coi nó có vừa ăn không. Rất là vừa ăn, giòn rụm luôn. Và video Tâm An chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau.